Xin chào tất cả các bạn, hôm nay mình làm một cái clip để review về cái phiên bản Revit mới nhất mà vừa mới ra mắt được mấy ngày, đó là Revit 2023. Mình làm cái clip review này tại vì mình xem cụ thể thì nó có khá là nhiều tính năng mới và nó hay ho hơn so với lại những cái phiên bản cũ chúng ta đang sử dụng, cho nên là mình quyết định mình làm cái clip review tổng quan này cho các bạn xem. Về review tính năng mới của Revit 2023 thì thực sự ở trên cái không gian internet thì nó có rất là nhiều cái nguồn chính thống của Autodesk cũng có review đầy đủ, rất là đầy đủ chi tiết, cho nên là ở đây mình chỉ tập trung vào những cái điểm mà nó ảnh hưởng đến công việc của thường ngày của chúng ta, nó tác động đến cái công việc của chúng ta, tức là theo cái thói quen môi trường làm việc của chúng ta thôi nha. Còn nếu như mà review đầy đủ thì thực sự mà nói thì mình cũng không có đủ khả năng để có thể làm một cái review nó thực sự là rất là chi tiết cho tất cả các bạn trong tất cả các lĩnh vực được. Và một cái vấn đề nữa đó là cái clip này có thể là nó dài hay ngắn thì mình cũng chưa biết, nhưng mà chắc là nó sẽ không ngắn đâu, mà nó hơi dài dài, cho nên hy vọng là các bạn cũng kiên trì xem đến cuối cùng nha. Thì mình có làm một cái đầu mục để cho, vì tại vì nó nhiều việc nên mình có làm liệt kê một cái đầu mục vào trong như thế này, có những cái vấn đề như thế này ở trong này. Và trong các cái đầu mục này tất nhiên là mình có viết một vài cái gạch đầu dòng cũng mang tính chất là giống như cảm nhận của mình đối với lại các cái thể loại này. Thì trong clip này chúng ta sẽ đi từ từ từng cái nội dung này nha các bạn. Rồi, việc đầu tiên đó là cái tính năng đầu tiên mà mình cảm thấy sự thay đổi rõ rệt, đó là cái logo và giao diện mới. Thứ nhất là về cái logo thì các bạn thấy là đây là cái logo của Revit 2023 và đây là mình có mở song song là cái logo của Revit 2022. Thì hai cái logo này nó khác nhau hoàn toàn. Thì cái việc này nó cũng được Revit Autodesk dự báo bằng cái giao diện của cái bên mà Autodesk này quản lý chung này, theo từ cách đây khoảng 1 tháng hơn là mình thấy thay đổi rồi, thì bây giờ đến cái logo này cũng thay đổi, thì đó là cái điểm đầu tiên. Cái điểm thứ hai đó là về mặt giao diện có sự thay đổi. Thì giao diện có sự thay đổi lớn nhất là bắt đầu Revit tăng bổ sung thêm một cái tính năng mình nghĩ nó cũng rất là hay ho ở đây, đó là cái tính năng cái hộp kiểm này. Cái hộp kiểm này ở trong Revit 2023 thì bắt đầu có xuất hiện những cái hộp kiểm như thế này. Đây là cái hộp kiểm để chúng ta xác định được những cái view nào đang được trình bày ở trên một cái sheet, tức là một cái bản vẽ. Ví dụ như các bạn thấy những cái view mà hộp kiểm của nó có màu xanh như thế này thì có nghĩa là những cái view này đang được ở trên một cái sheet nào đó. Còn những cái view mà cái hộp kiểm của nó màu trắng thì nó ở cái dạng không có trong một cái sheet nào cả, tức là chưa được trình bày. Thế đây là những cái view tự do chưa trình bày gì cả. Thì đây mình nghĩ đây là một tính năng rất là hay trong cái việc mà quản lý các cái view trong quá trình vẽ của anh em. Và tương tự đối với cái view thì đối với các cái thành phần khác như schedule, schedule rồi legend, tất cả mọi thứ đều có cái hộp kiểm này nha các bạn. Và những cái hộp kiểm này cho phép chúng ta biết được là những cái bảng thống kê nào đang được trình bày và chưa được trình bày. Và nếu như các bạn nào không thích các cái chế độ này thì các bạn có thể kích chuột phải vào cái view bất kỳ và chúng ta sẽ chọn là bỏ cái này. Nó sẽ gọi tên của nó là show view placement on sheet status icon, đó là chúng ta có thể là bỏ cái này đi nếu như các bạn cảm thấy vướng mắt của các bạn quá. Nhưng mà mình nghĩ thì tính năng này rất là hay, cho nên là mình sẽ, nếu như mình sử dụng Revit 2023 mình sẽ bật nó lên. Thì đó là cái tính năng đầu tiên. Và ngoài ra có một số cái công cụ mà hay sử dụng như là xuất PDF này kia, nó xuất hiện ở trên cái thanh Quick Access Toolbar luôn, tức là để sẵn ở trên này luôn. Đó là cái review đầu tiên, đó là về cái logo và giao diện mới. Cơ bản là thường các clip mình quay mình up lên kênh ấy, thì mình không có làm cái hậu kỳ, nên là mình quay như thế nào xong thì mình up luôn cái clip lên như vậy, cho nên là mình cũng lười đánh những cái test này, bị chèn những cái test này ở trong cái clip này, các bạn thông cảm nhé. Mình sẽ làm một clip như thế này và mình đến nội dung nào thì mình sẽ lướt tới cái nội dung đó. Rồi đến cái nội dung thứ hai mình muốn review cho các bạn, đó là những cái cập nhật ở trong schedule. Thì trong schedule nó có vài cập nhật nhỏ nhỏ, nhưng mà mình thấy có hai cập nhật mà nó làm tăng năng suất công việc cho anh em. Nhất là chính là cái cập nhật đầu tiên, nó khá nổi tiếng trong internet mấy ngày nay, đó là cái tính năng lọc các cái schedule theo sheet. Thì cá nhân mình cảm thấy là cái đây là một tính năng nó khá là hay, tại vì chúng ta sẽ giảm việc tạo ra quá nhiều schedule cho một loại đối tượng, tức là chúng ta đỡ phải duplicate lên. Ví dụ như ở đây chúng ta có cái bảng thống kê, ví dụ như chúng ta có cái bảng thống kê về chúng ta có bảng thống kê về cửa, đúng không? Chúng ta có bảng thống kê về cửa đi. Và trong cái bảng thống kê về cửa đi này, nếu như mà các bạn mà ở trong cái phần filter này, các bạn bật cái chế độ filter by sheet lên, thì nếu như các bạn muốn, ví dụ như trong trường hợp các bạn muốn trình bày cái bản vẽ
cửa đi theo từng tầng, theo bạn vẽ tầng. Ví dụ các bạn muốn là biểu diễn bạn vẽ một bằng tầng 1 thì có thể kèm theo thống kê cửa đi tầng 1. Thì ở đây mình duplicate lên cái nha, tại vì cái file này đang sử dụng một cái nó đang ở trong một cái sheet nào đó rồi, mình dùng một cái view tự do nha. Thì khi các bạn có thể là thống kê theo tầng, ví dụ như các bạn đến cái bản vẽ, các bạn tạo ra một cái bản vẽ thống kê và các bạn để lọc theo sheet thì thay vì nó hiện số ví dụ như ở đây mình sẽ qua mặt bằng mình sẽ qua mặt bằng kích thước tầng 1 đúng không? Mình sẽ để cái bảng thống kê cửa mới copy vào. Thì các bạn sẽ thấy nó lọc theo sheet thì tự động mà ví dụ như đây cái bảng đầy đủ của nó là nó đầy đủ tất cả cửa của tầng 1, tầng 2, nhưng mà sang cái sheet này thì trong cái sheet này chỉ có một cái view mặt bằng duy nhất thôi. Đó là cái mặt bằng của tầng 1 thì rõ ràng là cái sheet này, cái bảng thống kê này tự động nó sẽ bỏ hết đi, nó chỉ còn hiển thị thống kê những cái cửa thuộc tầng 1 thôi. Chưa, cái tính năng này nó còn một cái cũng khá là hay ho nữa. Ở đây ví dụ như mình sẽ vào trong cái view này, mình bật cái crop visible lên cho các bạn xem nhé, và mình sẽ kéo cái ông này vào. Đây, mình sẽ kéo cái ông này vào đây. Đó, các bạn sẽ thấy là khi crop visible, crop region này nó ảnh hưởng đến cái vùng nào của mặt bằng và nó làm giảm bớt cái số lượng cửa ở đây thì các bạn sẽ thấy đây, các bạn thống kê này nó cũng cập nhật theo. Cho nên là đây là một tính năng nó khá là hay ho cho chúng ta. Chúng ta sẽ không cần phải không phải quan tâm đến quá nhiều cái câu chuyện là thống kê cửa theo cái này theo cái kia, chúng ta chỉ cần lọc theo sheet thì chúng ta sẽ đặt vào như sheet được nha. Đó là cái lọc theo sheet ở trong cái bảng schedule. Rồi cái tính năng thứ hai thì cái này thì cá nhân mình đánh giá thì gọi là cập nhật thêm cho đầy đủ thôi, chứ còn sử dụng nó thì chúng ta thực sự mà nói, anh em mình hay vẽ cái triển khai thì cũng ít phải tác động nhiều chuyên sâu vào schedule. Nhưng mà khi anh em làm dự án thì cái này nó khá là hay, đó là formatting trong schedule có thể chỉnh theo family and type. Tức là trước đây ở trong cái bảng thống kê, ví dụ như mình đang mở ra viết 2022, ở trong cái phần formatting của một cái bảng thống kê, ví dụ thống kê theo cửa đi, và mình có gọi hai thông số family và type ra, thì trong cái phần formatting á, thì anh em định dạng riêng dành cho những cái đại lượng trong này, thì nó trong cái phần mà condition format này thì nó sẽ không có chấp nhận là nhập các chỉ số của family và của type, nó chỉ có type mark hay và width thôi. Còn ở trong Revit 2023 thì nó đối với lại cái bảng thống kê, thì khi anh em vào trong cái phần formatting này và anh em trong phần này thì anh em sẽ thấy là trong cái phần mà conditional format này nó có format theo, tức là nó sẽ lọc các cái đối tượng này. Ví dụ như nó có lọc các cái đối tượng này theo được cái đây mình có tạo cái bảng family and type đây, tức là nó sẽ lọc, ví dụ như nó sẽ lọc những cái đối tượng này theo cái family và type được, tức là family và type sẽ trở thành một trong những cái điều kiện để có thể là anh em có thể là khai báo lọc vào đây. Ví dụ như ở đây mình có lọc theo icon tool này và mình sẽ có tô màu nền cho nó đối với cái đối tượng lọc. Thì sau khi lọc như thế xong thì ở trong này nó xuất hiện những cái vùng tô để đánh dấu những cái đối tượng chúng ta lọc theo cái điều kiện là family and type. Vậy tóm lại family and type có xuất hiện ở trong format formatting của cái bảng schedule đối với bảng Revit 2023. Tính năng này thì đối với những anh em mà làm dự án có nhiều đối tượng và cần phải làm chuyên sâu nhiều với cái bảng thống kê thì sẽ rất thích. Nhưng mà trước hết thì lọc theo sheet thì nó khá là nổi tiếng từ lúc mà chuẩn bị ra cái phiên bản 2023 đã bắt đầu được quảng bá về cái lọc theo sheet này rồi. Về cái Dynamo thì có Dynamo thì ít anh em sử dụng hơn. Đây là mình cũng không có review sâu về những cái thay đổi Dynamo bản cập nhật mới đi kèm với Revit 2023. Có một số anh em từ mấy hôm nay có comment ở trên group Facebook với mình là có Dynamo mới chưa? Tất nhiên là có rồi các bạn ạ. Dynamo dạo này nó đi theo với Revit này, ra phiên bản mới Dynamo sẽ ra phiên bản mới đi kèm. Và nó có khá là nhiều cái tinh chỉnh về giao diện cũng như là cái thao tác ở bên trong cái khung làm việc với Dynamo. Đối với anh em sử dụng phổ thông thì mình nghĩ là mình nên review cái Dynamo Player mới. Dynamo Player nếu như anh em nào chưa biết thì nó là cái tổng hợp những cái công cụ mà tích hợp sẵn, tức là đã viết một đoạn mã bên Dynamo và biến thành một cái Dynamo, một cái công cụ có thể sử dụng được, đó là Dynamo Player, tức là chạy sẵn với đoạn mã như thế này. Thì cái Dynamo Player của Revit 2023 mặc định đấy, nó có sự thay đổi khá là lớn về mặt giao diện.
Dynamo Player của 2023 nó có sự thay đổi khá lớn về mặt giao diện, còn đây là cái Dynamo Player của 2022. Thì đối với lại 2023 thì cái phần Dynamo của Player nó thứ nhất là nó cho phép chúng ta có thể tạo được cây thư mục mới để chúng ta quản lý những công cụ do chúng ta tạo ra, chúng ta đào thêm vào. Cái này nó khác với lại cái ông cũ. Đây là cái Dynamo cũ nha, Dynamo của Revit 2022 này, bên này này. Đó, còn đây Dynamo của Revit 2023 các bạn. Thì cái cây thư mục của nó thì nó có thể là tổ chức được. Cái thứ hai là nó có thêm cái hình ảnh đi kèm, nó có thêm hình ảnh đại diện đi kèm với một công cụ. Cái thứ ba là khi mà anh em đi vào một cái công cụ, ví dụ như công cụ add level, thì anh em đi vào trong cái này thì nó sẽ có cái phần description, cái phần mô tả ngay trên đầu để cho anh em biết là anh em sẽ phải làm gì với lại cái ông này. Chúng ta có thể là back. Và trong cái Dynamo Player này, đối với những công cụ mặc định của Revit thì nó cập nhật cho anh em một số công vụ khá là hay ho, ví dụ như add level, tức là thêm các cái level lên trên hoặc là xuống dưới các cái cao độ anh em định sẵn, hay là một cái tính năng nó khá là hay nữa, cái này có sẵn ở trong Revit nhưng mà đây nó chạy thành Dynamo, đó là calculate longitude exit distance, là cái tính toán khoảng cách và thoát người, cái đường dẫn xa nhất đi, ta gọi như thế. Như thế là chúng ta có những cái Dynamo Player chạy sẵn ở đây, anh em có thể là mở ra trải nghiệm thử nha. Thì đối với anh em phổ thông thì người dùng phổ thông thì mình chỉ về Dynamo mình chỉ review cái như đó thôi. Cái nội dung kế tiếp đó là mình có muốn review với lại anh em, đó là cái Revit 2023 đã cập nhật thêm chế độ là dùng thước để đo được trên 3D view. Tức là đối với Revit 2022 trở về trước thì anh em muốn dùng cái thước đo ở trên cái khung nhìn 3D thì anh em sẽ phải set mặt phẳng, định vị, work plan thì cái thước nó mới sáng lên. Còn đối với Revit 2023 thì không cần, anh em cứ thế kích thước và đo thôi. Thì mình đánh giá cái này là cái câu mà mình đánh dấu thêm, là có vẻ như càng ngày thì cái môi trường làm việc của Revit nó càng hướng đến cái chuyện thân thiện như là SketchUp. Thì ví dụ như ở đây trong cái khung nhìn 3D thì anh em sẽ thấy một cái câu chuyện đó là cái thước đo này, cái thước đo bằng vàng là measure between two reference nó không có sáng. Nhưng mà đối với lại Revit 2023 thì chúng ta sẽ có là ví dụ như khi anh em sang đây, thì anh em thấy là cái thước này measure between two reference nó sáng lên, và chúng ta có thể là chúng ta có thể đo được ở 2 điểm, chúng ta có thể đo được điểm này và nó hiện số cho anh em luôn đấy, 600, cửa 600 quá rõ ràng. Như vậy thì nó khá là thân thiện, nó giống như là SketchUp hay là thậm chí là giống như cái 3D Smart, môi trường làm việc 3D Smart. Nó giống như những cái phần mềm khác thì họ làm lâu lắm rồi, nhưng mà đến Revit thì phiên bản này bắt đầu mới lắng nghe và có cập nhật cái câu chuyện này, làm cho cái thao tác nó đỡ rườm rà hơn. Một cái vấn đề nữa đó là cái duplicate vật liệu kèm theo access, tức là ở trong các phiên bản cũ thì chúng ta có cái câu chuyện chúng ta duplicate vật liệu lên thì chúng ta phải duplicate cái phần access của nó lên, chứ không thì chúng ta điều chỉnh access, tức là điều chỉnh phần tester hiển thị trong render của vật liệu này thì vật liệu kia sẽ thay đổi theo. Còn đối với là Revit 2023 thì nó sẽ có trong cái bảng vật liệu, nó sẽ cho anh em thêm tùy chọn nữa. Đó là khi mà anh em có thể là khi mà anh em ví dụ có một cái vật liệu này anh em muốn duplicate nó lên thì chúng ta sẽ có thêm cái tùy chọn là một đó là anh em duplicate lên như cũ, tức là duplicate lên mà access giữ nguyên. Access là cái mà kênh ở trong cái kênh experience nhá, bóng sáng mờ hoa quang gì đó. Nếu như mà anh em nào chưa biết, và nếu anh em chưa biết thì trên kênh của mình có hẳn một clip video về căn bản về vật liệu tất tần tật từ A đến Z của các loại vật liệu ở trong Revit nha. Anh em nào muốn lấy lại cơ bản thì chịu khó xem 4 cái clip, mỗi cái clip trung bình khoảng 45 phút đến 1 tiếng nha anh em. Thì bây giờ cái trong Revit 2023 nó có ngay cái duplicate material and access, tức là vừa duplicate vật liệu này lên mà vừa duplicate access luôn. Đó, ví dụ như anh em thấy cái access này bây giờ nó đổi thành là Adonai Glossy Gray 1 rồi này. Còn cái vật liệu cũ là nó là Gray, đó là nó duplicate lên thì anh em sẽ tự tin hơn trong cái việc là nhỡ chúng ta quên chúng ta chỉnh cái tester ở đây thì nó không bị ảnh hưởng đến vật liệu cũ. Thì đó là cái thứ hai. Và trong cái mà vật liệu này á, thì Revit có báo là hỗ trợ việc để tester trên các cloud folder, tức là trong các cái cloud folder của anh em. Ví dụ như anh em dùng folder của dịch vụ BIM 360, anh em dùng folder của Dropbox này kia, các dịch vụ như thế, để anh em có thể là bỏ cái tester trong đó để anh em có thể là thứ nhất là anh em làm việc ở trên file sharing theo dạng là sharing trên hệ thống, thì hoặc là anh em làm việc file ở nhà xong anh em bưng cái file đó lên trên công ty chẳng hạn như thế, thì các cái tester tức là cái file map của vật liệu anh em để trên cloud folder thì cũng có thể là nó cập nhật, nó đồng bộ được, thì anh em đỡ phải lo bị
đỡ đi mất tình trạng, đỡ nha, đỡ giảm thiểu tình trạng là bị mất map, bị mất tester hoặc là bị thiếu nha, mà chỉ đỡ thôi. Khuyến cáo của bên Autodesk là chỉ đỡ đi thôi, chứ không phải là 100% cho anh em. Vẫn có những trường hợp là anh em vẫn phải đi cập nhật lại thủ công các cái đường dẫn cho cái vật liệu này. Thế đó là cái tính năng kế tiếp ảnh hưởng đến công việc của chúng ta. Rồi một cái tính năng nữa ở trong Revit 2023 đó là cái tính năng Active Control Dimension, đúng không? Thì cái tính năng này á, thì nghĩa là sao? Bây giờ trong Revit cũ á, thì khi mà anh em chọn một nhóm đối tượng, đúng không, thì chúng ta sẽ có là một loạt, ví dụ như một loạt những cái pin nó làm như thế này, nó hiện chi chít như thế này, và thậm chí là cái phần mà ví dụ kích thước tạm của các đối tượng nhiều khi là anh em sẽ không có thấy nó. Thì đây là Revit 2022 nha. Còn đối với Revit 2023 thì khi mà anh em Revit 2023 khi mà anh em quét chọn, đúng không, quét chọn đối tượng này thì anh em sẽ không thấy cái pin nữa. Tại vì sao? Nó 2023 nó cung cấp cho anh em thêm một cái nút công cụ mới, đó là cái nút này. Ở trong Modify này có cái nút này và nó nằm sẵn ở Quick Access luôn nha, đó là Activate Control and Dimension. Trong trường hợp mà anh em mà bấm cái này xuống thì nó lại trở lại giống như là các cái phiên bản 2022 khi anh em chọn nhiều đối tượng. Còn khi mà anh em tắt cái này đi thì nó sẽ không có hiện những cái điểm khống chế, những cái pin theo từng cá thể như thế nữa. Đây là cái nút công cụ mới hoàn toàn của Revit 2023. Cái này thì thực sự mà nói, khi mà anh em làm một dự án mà có rất nhiều đối tượng á, thì nó rất là lợi hại nha. Nó sẽ tăng năng suất và tăng độ mượt mà của anh em khi mà thao tác với mô hình Revit khá là nhiều. Đó, chứ không phải lúc nào chúng ta cũng muốn là chúng ta chọn một đối tượng này xong nó nhảy một đống pin này. Tất nhiên là cái thời gian nó nhảy này, nếu đây là chọn còn ít đối tượng nha, thời gian nó nhảy này có phụ thuộc vào cái nó phụ thuộc vào cái cấu hình máy của anh em, nó phụ thuộc vào cái độ chi tiết mô hình của anh em nữa, nên nó sẽ cũng làm cái công việc của anh em bị delay khá nhiều và nhìn nó rối mắt, đúng không? Còn ở trong này thì có cái nút này, chỉ một cái nút này nó giải quyết hết tất cả những vấn đề đó. Đó là cái nút công cụ mới hoàn toàn nha của Revit 2023. Rồi cái về phần collaborate, tức là làm việc nhóm ấy, thì Revit nó có cho phép là bỏ dấu kiểm hiện workset nếu cần ở trên file của anh em. Thì cái này thì trong cái file này mình không có cái trong cái phân bổ workset thì mình không thể minh họa kỹ cho anh em được. Nhưng mà mình cũng nói luôn đó là cái nút đó nó nằm ở đâu, nó nằm ở trong cái này, đúng không? Và nó ở ví dụ Revit 2022 thì chúng ta trong cái phần collaborate, tức là và trong cái phần workset này thì nó không có thêm tùy chọn gì hết. Còn đối với lại Revit 2023 khi mà anh em vào trong phần collaborate thì trong cái phần mà đây manage collaboration này thì nó có thêm tùy chọn cho anh em là show work share make editable control, tức là bỏ có thể là ẩn hiện cái dấu kiểm để đánh dấu xem là những cái này nó thuộc về workset nào. Và cái dấu kiểm đó thì nếu như anh em nào chưa biết thì nó thuộc dạng 3 cái box, nhìn giống như 3 cái box này. Nó cũng hiện chi chít như kiểu một cái pin ban nãy mà mình làm minh họa ban nãy. Thì bây giờ anh em nếu mà ẩn hiện đó thì nó sẽ có thêm tính năng ở đây nha. Thì đó, đối với những anh em mà làm việc nhóm review nhanh như vậy. Một cái thông số, một cái câu chuyện nữa là cái duplicate. Revit 2023 cho phép duplicate cái parameter ở trong môi trường family. Cái này thì thường nếu như mà anh em làm một cái family nào đó nó có cái, ví dụ như anh em vào trong edit family nhé, thì ở trong cái bảng và parameter của family này, anh em nếu như muốn có một cái thông số nào đó thì anh em có thể tương tự như cái thông số đã có thì chúng ta có thể là bấm vào nó, chúng ta chọn, và ở đây chúng ta sẽ có duplicate, thêm cái công cụ duplicate parameter mới. Tất nhiên là cái này nó sẽ hữu dụng khi mà anh em muốn tạo thêm một cái parameter mới mà nó có công thức. Đối với những parameter nó có ghi công thức nó dài dòng nên anh không muốn ghi lại, ví dụ như có một số parameter về dàn lam này kia mình tạo ở trên kênh của mình đó, nó có công thức rồi này kia dài dòng, chúng ta không muốn ghi lại. Rồi cái này thì mình cũng có ghi chú là thực sự mà nói thì mình thấy nó có từ Revit 2022.1 rồi. Ví dụ đây cái cửa này mình đang review nó đây, và mình thấy cái thông số này, cái việc duplicate thông số này nó có từ đây rồi. Thì cũng không hiểu sao là lại được đưa vào trong cái phần mà ví dụ đây là 2023 nhá, mình vào trong mà edit family của cái cửa này trong 2023, ở trong cái phần parameter này đó, nó có cái này duplicate parameter này. Thì cái câu chuyện này nó có từ cái thời 2022.1 rồi, tức là cái bản mới nhất của 2022 rồi.
Ngoài ra nó có cái add parameter from service này, nó cũng khá là vui vẻ nha. Khi mà anh em muốn thì cái này nó quản lý cái tham biến của các cái đối tượng trên cái service, trên cái cloud của anh em, trên cái cloud của anh em. Thì cái này cũng là một cái tính năng, đây mới là cái tính năng mới ở trong cái môi trường family của dự án này. Rồi một cái vấn đề nữa đó là cái vấn đề về quy định cái set EFC export. Thì chỗ này mình cũng có chú thích thêm là các tín đồ SketchUp sẽ rất thích, 3D Smart cũng rất thích. Đó là cái vấn đề sao, tức là anh em hay lăn tăng cái câu chuyện là bây giờ cái mô hình này và cái môi trường làm việc, ví dụ anh em hay quen làm việc bằng SketchUp lên phương án này kia đưa qua Revit, hoặc là từ Revit để đưa ngược qua SketchUp, thì cái việc liên hệ nào cho nó phù hợp anh em. Thông thường thì mình thấy đa phần anh em chỉ biết một cái câu chuyện là anh em vẽ Revit xong anh em xuất DXF xong anh em bỏ qua bên SketchUp rồi anh em vẽ tiếp, làm vật liệu rồi phát triển thêm, hoặc là anh em đang vẽ SketchUp xong anh em cứ import nguyên cục qua bên Revit rồi anh em làm gì tiếp. Nhưng mà cái việc mà liên hệ giữa các cái phần mềm với nhau á, thì trong Revit từ trước đến giờ nha anh em, từ trước đến giờ anh em để ý này, để xuất được cái mô hình Revit và liên hệ giữa Revit hoặc là liên hệ giữa SketchUp với nhau á, thì nó có một cái gọi là EFC parameter, tức là cái và nó sẽ phân ra trong cái hệ thống, mà khi anh em xuất ra thì nó sẽ phân ra EFC theo theo cái quản lý của theo quản lý hệ thống. Ví dụ như anh em có một cái bức tường như thế này, đúng không? Thì tùy theo anh em, ví dụ như xuất theo EFC nào, EFC 4 là cái anh em mà thông thường anh em hay quen nhất, thì anh em sẽ thấy là cột rồi tường rồi cửa nó sẽ phân thành các nhóm EFC khác nhau. Thì cái việc này khi mà anh em bình thường nó sẽ phân theo by type, tức là nó sẽ vẽ, anh em vẽ Revit thì những cái này nó sẽ đưa về các nhóm EFC tương ứng, thì anh em xuất sang một phần mềm khác, ví dụ như xuất sang 3D Smart, xuất sang SketchUp, thì những cái đó nó sẽ thành cái gì, ví dụ nó sẽ thành những cái tag như thế này, và tương tự như vậy, khi mà anh em vẽ một cái mô hình SketchUp mà anh em muốn là liên hệ sang bên Revit cho nó thuận tiện, thì khi mà đối với cái bữa trước mình có làm một cái video nói về cái mô hình SketchUp dạng sơ phát là dạng một mặt đơn thôi, nhưng mà đối với một cái mô hình SketchUp và dạng chi tiết như thế này mà anh em muốn xuất sang để làm việc tiếp với bên Revit cho nó đàng hoàng, thì anh em sẽ phải vẽ, khi mà anh em vẽ SketchUp anh em cũng phải vẽ và phân những cái đối tượng này thành những cái tag hay là những cái layer theo đúng như các cái hệ thống quản lý EFC của Revit. Thì như vậy thì khi mà anh em xuất cái mô hình qua thì cái sự liên hệ mô hình giữa hai bên qua lại với nhau nó sẽ thống nhất về cái mô hình, ít nhất là trên cái nền tảng EFC này. Thì đó là cái vấn đề mà cơ bản. Thì mình cũng nhân cái câu chuyện này mình cũng nói sơ sơ như vậy, mà có thời gian mình sẽ trao đổi kỹ hơn về cái phần mà EFC export giữa các cái phần mềm với nhau. Nhưng mà ở trong cái Revit 2023 bắt đầu cập nhật thêm một cái tính năng nữa đối với EFC export, đó là thay vì FC được phân theo by type, tức là theo cái mặc định của FC, thì nó thêm một cái này nè, một tính năng là export EFC as đó. Thế cũng là cái bức tường này, nếu như anh em để mặc định anh em xuất ra thì đối với Revit 2023 thì khi mà anh em xuất, nếu như anh em muốn xuất cái mô hình này sang dạng EFC để có thể là chuyển xuống mô hình thấp hơn, hay là chuyển sang phần mềm khác để em xử lý tiếp, thì nó có thêm cái EFC export EFC as, tức là thay vì ví dụ như cái này nó cái dạng, ví dụ cái bức tường này mà xuất mặc định sang thì nó là EFC wall chẳng hạn, thì bây giờ anh em muốn cho nó thành một cái khác chẳng hạn, ví dụ như đây là bức tường chịu lực thì phần structure wall vậy đó này kia, thì đó anh em có thể là tinh chỉnh riêng. Thì cái câu chuyện này là cái mà mới có thêm ở trong Revit 2023. Thì mình nghĩ nếu như các tín đồ của SketchUp là những người mà dùng SketchUp nó thực sự là nghiêm túc và có định hướng là sẽ chuyển sang tiếp các cái phần mềm liên quan trong giai đoạn khác nhau để sử dụng và xử lý, thì sẽ rất là thích và tìm hiểu cái này, và nên bỏ thời gian tìm hiểu về cái EFC export này cũng như cái hệ thống quản lý EFC ở trong cái mô hình Revit nha. Rồi một cái tính năng cũng khá là hay ho và mình thấy là nó khá là tuyệt vời, đó là thêm các category có thể kết được. Trước giờ thì trong Revit
Trước giờ trong Revit 2022 trở về trước này, khi mà anh em vào trong cái phần mà Object Style này, anh em sẽ thấy là thứ nhất là các cái đối tượng, các nhóm đối tượng quan trọng nhất là furniture system này, và rồi plumbing fixture này, và cái special equipment này. Anh em thấy là trong cái phần code nó bôi xám là không chỉnh được, rồi sao những cái đối tượng này nó không được cắt, đặc biệt là khó chịu nhất là cái furniture và furniture system, đó là những cái mà thường người ta bỏ đồ vật dụng vào đấy. Và nếu như mà đối với anh em làm nội thất, anh em thường những cái vật dụng mà anh em mà buộc muốn thể hiện mặt cắt thì triển khai đồ này kia nữa, thì anh em thường là lách luật, anh em sẽ đưa vào trong cái mục là category dạng case work. Thì đối với Revit 2023 thì anh em khi mà anh em vào trong cái phần mà object style, trong cái phần mà nick này, ở trong phần object style, anh em sẽ thấy là thứ nhất là cập nhật thêm bây giờ là furniture system, đó là cái furniture và furniture system đã cắt được rồi, tức là những cái đối tượng vật thể nào anh em đưa vào trong category này đều cắt được rồi đó. Bây giờ anh em thử bỏ những cái thư viện, bàn ghế của tủ kệ ở trong Revit ra, anh em bỏ ở đây và anh em thiện mà cắt qua nó là thấy được bên trong rồi nha anh em. Plumbing fixture là chúng ta cắt được rồi nha, và cái specialty equipment là chúng ta cắt được rồi, tức là chúng ta thể hiện được một cắt rồi. Chúng ta thì mặt cắt đi ngang qua đó thì nó không còn thể hiện là mặt bên hay mặt đứng của vật thể nữa, mà nó trở thành nó thấy được bên trong lòng của cái ghế, cái bàn nó sẽ như thế nào rồi. Thì đó là thêm các category có thể cắt được. Cái này nó cũng khá là một cái cập nhật, nó thuộc dạng là nó cũng lắng nghe cõi lòng của anh em nội thất khá là nhiều. Rồi một cái vấn đề nữa đó là cái import tool hay là SketchUp hay là DSW Object vào có thể tùy chọn thể hiện tiết diện cắt. Thì cái này mình có comment là đây là lối thoát dành cho đồ furniture dạng import. Và concept phương án SketchUp chuyển sang Revit, tại vì nó hay ở cái chỗ là nó có loại đối với lại đồ furniture import thì nó lại bỏ các cái network triangle mesh khi xài đồ xài đồ import. Ví dụ như đây, ví dụ như mình có một cái file, một cái ghế sofa này ở trong Revit, thì anh em thấy là nó kiểu như thế này. Thì khi mà chúng ta đưa vào trong Revit, thì ở đây trong Revit 2022 nha, mình có đưa vào hai cách. Cách thứ nhất là cái mình import thẳng, tức là import thẳng nó và chọn là định dạng là file SketchUp. Cái thứ hai là mình có xuất cái file SketchUp nó sang cái đuôi object, mình có xuất nó sang một cái đuôi là object, và chúng ta 3D object và mình đưa vào thì tất cả đều nó sẽ thành dạng như thế này. Tương tự như vậy, đối với mình xử lý tương tự như vậy đối với lại file bên Revit 2023 thì anh em sẽ thấy ở đây nè, đây là cái file mình đưa thẳng, tức là mình cũng insert import cast, đây mình cũng import thẳng cái ông này, ông SketchUp ra thì được cái file như thế này. Nó vẫn, đây là mình import nguyên bản cái file SketchUp. Còn đây là cái file mà SketchUp mình đã làm thêm một bước, đó là mình xuất nó sang cái đuôi object 3D object này, và mình đưa nó vào đây. Mình đưa nó vào thì anh em sẽ thấy là nó triệt tiêu được, tức là nó ẩn đi được tự động nhé, nó ẩn đi được những cái nét chia bên trong bề mặt cái này. Và anh em thấy trên mặt bằng này nó khá là sạch sẽ, trơn tru nha. Mặt đứng nó cũng khá là sạch sẽ. Đây là cái mặt đứng ở đây, mặt đứng phía sau nó khá là, đây là cái ghế nguyên bản, và đây là cái ghế mà import dạng object nha, thì nó sẽ khá là trơn tru như thế này cho chúng ta. Và những cái này á, và cái này thì anh em có thể là, thậm chí anh em có thể là override graphic, tức là anh em có thể là thay đổi được cái surface pattern của nó. Ví dụ như đây thay đổi sang cái màu solid và thay đổi nó sang một cái màu khác nhá. Ok được nha. Đó thì anh em sẽ thấy là nó rất là tùy biến trong việc thể hiện, tức là anh em vừa thể hiện bản vẽ cũng được, anh em vừa thể hiện dạng mô hình sơ lược cũng được, và cái này chúng ta điều chỉnh được. Thì đây là một cái tính năng mình thấy là khá là hay ho. Và nếu như anh em bật cái section box lên, đúng không, hoặc là ví dụ như ở đây thì nó là cái category là furniture, đúng không? Chúng ta thử nha, chúng ta thử tạo mặt cắt qua nó. Ví dụ chúng ta ở đây chúng ta có cái view, chúng ta section, chúng ta cắt một cái nha, sau đó chúng ta sẽ go to view. Ok, thì anh em sẽ thấy là nó cắt qua đây là cái mặt cắt ở bên trong lòng của cái ghế này nha anh em. Đây nhá, furniture bên đây cắt được nha.
cắt đi qua lòng nó được. Đối với cái ghế này thì anh em bây giờ anh em mà import đồ sang, anh em vừa muốn diễn họa vừa muốn sắp xếp đồ đúng mà lại vừa triển khai được thì đối với Revit 2023 thì nó quá tiện cho cái câu chuyện của chúng ta làm. Đó là cái vấn đề thứ nhất, đó là cái lối thoát mình comment là đối với lối thoát cho đồ furniture dạng import. Đây là cái mình tự comment thêm. Cái vấn đề thứ hai là concept phương án SketchUp chuyển sang Revit. Ví dụ như ở đây hoặc lại quay trở lại cái nhà này, đây cái mô hình nhà mình cũng không nhớ là mình download ở trên cái không gian mạng chứ không phải cái nhà này không phải do mình vẽ nha các bạn. Thì này nó khá là, đây là một cái mô hình mà anh em phát triển concept ở bên SketchUp nó khá chi tiết rồi. Ví dụ như nó có tường cửa, nó có cả ô này, rồi bên trong nó có cả vách tường cầu thang. Ví dụ như này chúng ta hiển thị cái mặt cắt lên anh em sẽ thấy. Thì khi mà anh em muốn làm việc tiếp và phát triển tiếp dự án này ở trong Revit thì chúng ta sẽ làm gì? Tất nhiên chúng ta sẽ ở đây mình có làm sẵn một cái mô hình đúng không? Đâu, Revit 2023 cơ. 2023 mình có để sẵn một file, mình đưa sẵn cái mô hình cái nhà này vào. Thì mình đưa vào thì ở cái dạng là insert và link thôi, link kết, tại vì mô hình kia mình còn chỉnh sửa nữa chẳng hạn như thế. Thì đối với lại Revit 2023 nó cập nhật thêm một cái tính năng, đó là enable cutting in view. Đó, có nghĩa là sao? Cái này á, nếu mà anh em quan sát, nếu như anh em enable lên thì anh em quan sát cái mô hình này ở trong cái mặt cắt, trong cái mặt cắt được nha. Ví dụ anh em cắt ra anh em sẽ thấy nha, và trong cái mặt bằng là anh em sẽ thấy được, ví dụ như là mặt bằng tầng 1 mặt bằng tầng 2 rồi kia, anh em sẽ thấy đầy đủ các cái tường vách ở bên trong. Còn nếu như mà anh em không có đánh dấu và hộp kiểm vào cái này, tức là đây là cái mới hoàn toàn ở trong Revit 2023 mới có nha. Đây anh em mà không đánh dấu vào đây thì anh em sẽ thấy là cái mặt cắt này nó không thể hiện ở bên trong nhà nữa. Ban nãy mình bật mặt cắt này thấy có cầu thang vào này kia đúng không? Nhưng mà bây giờ khi mà anh em nó đánh như thế thì bây giờ cái mặt cắt của cái mô hình mà khi anh em link kết vào link mô hình SketchUp trực tiếp vào đây thì nó thể hiện cái mặt bên, nó thể hiện cái mặt bên của công trình nha. Thì đó là cái tính năng, cái tính năng mà mình thấy là nó khá là hay ho, khá là thuận lợi cho việc anh em phát triển phương án từ mô hình SketchUp chi tiết mà import trực tiếp sang cái môi trường Revit để anh em làm việc tiếp. Rồi một cái tính năng nữa mà mới cập nhật ở trong cái phiên bản 2023 này nữa là cái tính năng Display Element, thì nay đã làm được trong 2D. Thì cái tính năng đó là cái gì? Ví dụ như chúng ta sẽ có là, ví dụ trước giờ thì trong cái môi trường 3D thì chúng ta có thể là thể hiện, ví dụ như ở đây mình có thể hiện, ví dụ như anh em muốn thể hiện cái phối cảnh nó tách các cái bộ phận này ra chẳng hạn như thế. Thì anh em có thể là chọn nó, ví dụ ở đây mình có làm cái phối cảnh và anh em sẽ chọn cái công cụ Display Element này và anh em sẽ kéo ra. Thì chúng ta sẽ có một cái phối cảnh là bóc từng lớp đối tượng nó như thế. Thì cái trước giờ thì chúng ta chỉ làm được trong môi trường 3D, còn bây giờ thì ở trong môi trường 2D là chúng ta cũng có thể là làm được rồi. Ví dụ như là ví dụ trong môi trường 2D tức là môi trường ví dụ detail, mình chọn cái detail của cái tường rào đúng không, và mình sẽ chọn cái đối tượng này. Và bây giờ anh em sẽ thấy là trong cái môi trường 2D tức là môi trường cái mặt cắt chi tiết này chúng ta cũng có thể làm được, và chúng ta có thể kéo ra. Ví dụ như chúng ta kéo nó ra đúng không? Và khi kéo ra thì chúng ta sẽ có thêm là cái path, ví dụ anh em muốn vẽ đường dẫn chú thích là xem nó kéo ra từ đâu thì chúng ta dùng cái công cụ path này chúng ta vẽ vào thôi, để vẽ cái đường giống vào đó, chẳng hạn như thế, chúng ta vẽ đường giống vào. Thì bây giờ trong môi trường 2D đã làm được rồi, và thậm chí là anh em làm xong rồi nhưng mà anh em vẫn có thể tác được nó luôn nha. Ví dụ như anh em ở đây mình có ghi chú là đã làm được như thế rồi mà còn tác được, chúng ta dùng annotate và chúng ta vẫn tác cái đối tượng này bình thường nha. Đó, mình không có load cái tag generic vào đây. Thì đó là cái cập nhật mới nhất, là chúng ta có thể là tạo được display element đã có trong môi trường 2D. Tức là bây giờ không chỉ làm trong phối cảnh, nó có thể làm được trong mặt bằng, mặt cắt, mặt đứng được nha. Đó, anh em nhiều khi anh em muốn thể hiện cho rõ ràng hơn cái phương án của mình thì bây giờ nó tùy biến, nó dễ hơn. Cái chức năng này chắc là anh em làm concept hay làm concept thì anh em sẽ thích hơn. Cái vấn đề kế tiếp là có thể join được hai case work với nhau, tức là khi mà anh em tạo ra hai cái model ở cái nhóm, là ví dụ anh em dùng component, anh em model in play và anh em sẽ chọn cái nhóm là case work, thì trong các phiên bản trước thì các case work khi join với nhau thì nó sẽ không join được và nó vẫn giữ cái nét trùng với nhau. Còn bây giờ thì đối với phiên bản 2023 thì các cái case work anh em sẽ join được với nhau. Thì cái case work này anh em hay thấy ở đâu? Ví dụ thứ nhất là anh em hay làm cái tủ bếp á, những cái đợt quán của tủ bếp rồi này kia thì anh em hay dùng case work.
Trước giờ mà đồ furniture mà chưa có cắt được thì thường anh em cũng lách nó sang casework, hoặc là anh em hay làm g phào, g chỉ cổ điển rồi này kia, thì những cái g chỉ mà anh em mà tạo một model in place thì thường anh em muốn cắt được, muốn biểu diễn rồi cái chuyện này chuyện kia được, anh em cũng hay đưa vào trong cái category casework này anh em xử lý. Thì bây giờ các casework này nó có thể là join được với nhau và nó xóa cái nét join ở giữa này nha anh em, nên anh em sẽ thì bản vẽ nó sẽ sạch sẽ hơn, nó sẽ sạch sẽ hơn cho anh em trong quá trình anh em triển khai bản vẽ. Rồi cái vấn đề kế tiếp đó là cải tiến mới, đó là cái sắp xếp thứ tự của trang in. Thì bây giờ thứ nhất là giao diện in nó sẽ mới hơn so với là giao diện in của cũ, và sắp xếp thứ tự khi in được. Có nghĩa là sao? Ví dụ như anh em in hồ sơ nhá, thì chúng ta sẽ Ctrl P hoặc là dùng công cụ này. Thì bây giờ cái giao diện in thì đến chỗ này thì nó vẫn giống như nhau. Anh em chọn máy in, anh em chọn cái chế độ in. Bây giờ bắt đầu vào trong này thì nó sẽ hơi khác một chút xíu. Đây anh em sẽ vào trong cái này á, thì anh em sẽ thấy là cái phần mà select ở trong này nó sẽ khác với lại cái phiên bản cũ một xíu. Ví dụ như đây là cái phiên bản mà Revit 2022, anh em vào trong cái Selective View này, anh em sẽ thấy là cái giao diện nó khác đúng không? Sheet View là đây bố trí ở đây, nhưng mà trong Revit 2023 thì nó sẽ thành như thế này, và Sheet View nó sẽ bố trí ở đây nha. 2D View nó lại còn phân ra 2D View, 3D View, Sheet nữa, tức là phân làm 3 chứ không phải là 2 nha. Rồi sau đó thì sao anh em? Thứ nhất là anh em ví dụ như ở đây mình sẽ bỏ 2D view, 3D view và mình sẽ còn cái sheet đúng không, và ở đây mình sẽ chọn hết. Thì bây giờ nó có một cái nữa, ví dụ như khi mà mình chọn những cái đối tượng, những cái sheet cần in như thế này thì nó cho phép chúng ta điều chỉnh thêm một câu chuyện nữa là chúng ta có thể là edit print order. Tức là sao? Ví dụ ở đây mình có A00 đến A102, bây giờ mình muốn là đổi thứ tự một vài cái trong này thì mình có thể vào edit print này, mình kéo thủ công những cái đối tượng thứ tự bản vẽ, mình sắp xếp lại thứ tự bản vẽ khi mà mình in ra đúng không, hoặc là sắp xếp theo một cái quy tắc khác của mình. Ở đây là manual, là mình có thể là di chuyển tự do. Làm gì khi mà mình in tất cả mọi thứ combine với một file á, tức là combine một file từ trang 1 đến trang 10 á, thì thứ tự trang lại sẽ theo đúng cái ý đồ mình sắp xếp. Thì đó là cái mà tính năng mới ở trong cái chế độ in của Revit 2023. Sắp xếp thứ tự trang in. Rồi có thể tác được group và Revit link này, cái này mình lười review bằng thao tác cụ thể lắm nên thành ra mình cũng nói luôn là trước giờ thì cái group và những cái file Revit mà anh em link vào thì anh em không tác được. Còn bây giờ thì cập nhật mới là cho phép những cái đối tượng mà anh em group lại là anh em có thể tác được cho group, và những cái file Revit anh em link vào, ví dụ trong trường hợp anh em link cái hệ khung, cái cấu của bên kỹ sư người ta bàn giao cho anh em để anh em làm tiếp công việc triển khai, anh em link vào thì anh em có thể tác được. Và cái tag mà để sử dụng có thể để tag group và tag cái file Revit link nhé, thì anh em nên dùng cái multi category tag. Một cái tính năng nữa là cái activate time dimension nó bị loại bỏ. Cái tính năng đó là cái gì đúng không? Rồi giờ cái tính năng mà Activate Time Dimension nó bị loại bỏ trong phiên bản Revit 2023. Khi chúng ta sử dụng Revit 2022 trở về trước, đây là 2022 nha các bạn. Thì anh em sẽ thấy là khi anh em chọn vào một cái đối tượng đúng không? Ví dụ như cái cầu thang chẳng hạn như thế, thì nó sẽ có ví dụ như là nếu như anh em muốn thể hiện cái đường kích thước tạm đó lên để anh em vẽ thì nó sẽ có cái nút Activate Dimension này lên. Tức là chúng ta sẽ kích hoạt cái chế độ mà xem cái kích thước tạm của cái đối tượng này lên. Thì đó là cái Activate Dimension. Đây là cái chế độ này. Cái chế độ này thì đối với những anh em mà làm mà mới biết sơ sơ thì anh em sẽ thấy là tại sao có những cái đối tượng family hay có những cái đối tượng mà nó có thể kích hoạt được cái này lên, mà có những đối tượng không thể. Ví dụ cũng là cái cửa, mà tại sao có cái cửa mình đưa vào thì nó có cái này mà có cái cửa nó không, thì cái lý do là ở cái chỗ tạo hình của cái cửa. Ví dụ có những cái cửa mà nó tạo ra bằng cách là nó không có những cái thành phần mà nó cái thành phần family dạng nested, tức là không có cái dạng mà family lồng trong family á, thì nó mới có cái Activate Dimension này. Còn ví dụ như cái cửa này, khi mà mình tạo nó thì mình có đưa cái bản lề và đưa cái tay nắm cửa ở vào từ ngoài vào ở dạng một cái family nữa, cho nên là không có cái nút Activate Dimension nữa. Ở đây thì đối với Revit phiên bản cũ là như vậy, nhưng mà đối với lại phiên bản Revit mới thì khi anh em thấy thứ nhất là loại bỏ hoàn toàn cái chế độ Activate Dimension, nó không còn nữa, không còn cái Activate Dimension nữa, và bây giờ nó cũng không phân biệt là cái đối tượng là family mà có dạng là family lồng trong family đó, không có dạng nested family nữa. Bây giờ cái gì mà khi chưa có đường kích thước ở đều có, khi mà anh em đây anh em kích vào nó tự động nó bật lên cái Activate Dimension cho anh em luôn. Bây giờ nó không phân biệt là đối tượng đó là đối tượng nào nữa và được tạo ra bởi như thế nào nữa, cho nên là nó xóa bỏ hoàn toàn cái chế độ là
Activate Time Dimension nữa. Loại bỏ cái nút thôi, chứ còn việc nó sẽ bật lên cho tất cả các đối tượng nha anh em, cho nên là nó khá là thuận tiện cho việc làm việc của anh em. Cái đây một cái cải tiến mình nghĩ là nó khá là hay, tức là bỏ cái nút kích hoạt Activate Time Dimension đi, tức là activate những cái kích thước tạm đi. Rồi một cái tính năng nữa cũng rất là hay cho anh em hay phải biên soạn family, đó là cập nhật thêm field region trong annotation của môi trường biên soạn 3D family. Thì trong Revit cũ, ví dụ như là trong cái ví dụ khi mà anh em biên soạn 3D family, tức là những cái cửa, những cái bàn ghế như thế này, thì trong cái phần mà annotate của nó thì chúng ta chỉ có là masking region thôi, để anh em có thể là che đi những cái vùng này vùng kia thôi. Đó. Còn đối với Revit 2023 thì khi mà anh em edit family, đúng không? Thì ở trong môi trường Edit Family này, trong phần Annotate này, anh em sẽ thấy là anh em có thể tạo được cái Field Region cho các đối tượng này. Và cái kiểu hoa văn của Field Region này anh em có thể là cho nó thành một cái tham biến và có thể điều chỉnh ở trong môi trường Project được nha anh em nha. Thì đó là cái cải tiến ở trong cái môi trường 3D Family, nó có thêm cái Field Region. Một cái cải tiến cũng khá là hay, đó là thay view nhanh ở trong sheet, nhưng mà với điều kiện là cái view được thay thế đó nó chưa được nằm ở trên một cái bản vẽ nào khác cả. Ví dụ như ở đây, không? Ví dụ như ở trong Revit 2023, xin lỗi anh em, tại bật song song hai cái bấm nhanh quá nó sẽ bị lộn quá. Ví dụ như ở đây mình có cái floor plan chân mái là chưa được bỏ vào trong một cái sheet nào hết. Bây giờ mình sẽ cho một cái, mình sẽ chọn đại một cái sheet đi, đúng không? Ví dụ mặt bằng bố trí vật dụng tầng 2, không? Và ở trong này nó đang là một cái mặt bằng view một tầng 2. Thì ở chỗ này Revit 2023 cập nhật chúng ta thêm một cái nút nữa, đó là chúng ta có thể thay đổi cái view này bằng một cái view khác, với điều kiện cái view mà chúng ta thay vào ấy nó chưa được nằm trong một cái sheet nào. Ví dụ như ban nãy mình mới cho các bạn xem là cái view floor plan mà cái tầng áp mái, tầng chân mái, hoặc là bây giờ thay thẳng cái structural plan đi, chân mái chắc chắn nó chưa nằm trên cái sheet nào, thì chúng ta mới thay được, chúng ta thay nhanh bằng cái này. Đó, thì cái này chúng ta sẽ cho phép ta thay nhanh một view. Còn nếu các bạn mà chọn lấy cái view mà nằm ở trên một cái, nó đang nằm ở trên một cái trên một cái bản vẽ rồi, trên một cái sheet rồi, thì nó sẽ báo cho lỗi chúng ta là một cái view này không thể duplicate trên hai cái được. Đó, thì đó là cái tính năng mới cập nhật, là thay view nhanh ở trong một sheet. Rồi cái vấn đề kế tiếp mà mình muốn review cho các bạn đó là cái cập nhật thêm cái tính năng, đó là cái sub element trong điều chỉnh độ dốc sàn. Thì trong Revit 2023 thì khi mà anh em chỉnh độ dốc sàn á, đúng không, thì anh em sẽ có cái gì? Khi mà anh em chỉnh độ dốc sàn rồi, chỗ này mình sẽ chọn lấy một cái sàn để filter, mình sẽ check none, mình sẽ chọn lấy một cái sàn mình sẽ chọn lấy một cái sàn. Thì khi mà chỉnh độ dốc mình sẽ có modify sub element như thế này, và mình đã có những clip mình nói về câu chuyện là chỉnh sàn vệ sinh, độ dốc sàn vệ sinh theo cái sub element này rồi. Và để tắt những cái nét ở trong hiển thị trong đó, thì trong Revit 2022 trở về trước, thì trong cái phần floor là những cái nét mà sau khi anh em chỉnh độ dốc sàn bằng cái sub element xong nó xuất hiện những cái nét con á, thì nó gọi chung là cái interior add. Thì sang Revit 2023 cái nét đó, cái nét đó ví dụ như mình có tạo một cái banner, thì trong Revit 2023 đây là một cái sàn mình đã tạo cho chơi ra và mình có làm sub cho nó. Thì bây giờ trong Revit 2023 nó sẽ thay đổi cái tên gọi, nó sẽ đổi cái tên gọi sang một cái tên gọi khác. Chúng ta sẽ vào trong cái phần manage này, chúng ta sẽ vào trong phần object style và trong cái phần floor nó sẽ đổi thành là hai loại, đó là folding line và split line. Thì folding line là cái nét thể hiện cái nếp gấp, thì trong này nó gọi là folding line, còn cái split line là cái nét mà nó sẽ chia các cái mặt ra, chia vùng của mặt ra. Ví dụ như ở đây mình sẽ đổi sang một cái màu đỏ, còn cái nét folding line mình sẽ đổi sang một cái màu xanh này chẳng hạn. Các bạn xem nhé. Thì đây là cái nét folding line và đây là cái nét split line, và hai cái nét này thì anh em cũng có thể là thay đổi nó được. Nó cập nhật thêm một cái nút nữa là convert line, đúng không? Ví dụ như đây là cái nét folding line, anh em muốn convert nó thành cái nét split line thì anh em sẽ convert nó thành như thế này. Đó là cái cập nhật mới nhất, tức là một cái nét internal add nó được chia thành hai loại, đó là folding line và split line. Rồi một cái cải tiến nữa làm cho Revit có cảm giác chúng ta đang ở trong Revit nhưng mà có cảm giác chúng ta đang trong SketchUp, đó là cái môi trường Solar Study, tức là cái môi trường nghiên cứu cái bóng độ của vật thể. Ví dụ như thế này, chúng ta sang cái view 3D, đúng không? Sang cái view phối cảnh đi.
Chúng ta sẽ sang cái view phối cảnh như thế này và chúng ta sẽ xem cái chế độ là shadow on. Các bạn bật cái chế độ shadow on lên, sau đó thì các bạn sẽ bật cái chế độ là Solar Study ở dưới này lên, thì các bạn sẽ thấy là bây giờ cái giao diện mà nghiên cứu Solar Study nó có cập nhật thêm những cái thanh điều chỉnh này y chang như là SketchUp. Nếu như các bạn đã có sử dụng SketchUp, nó bao gồm là cái khoảng cách là dời thời gian nghiên cứu, đúng không? Cái sunlight tức là cái năng lượng của cái sunlight intensity là cái cường độ sáng của mặt trời, rồi cái độ đen của bóng đổ, đúng không? Rồi chúng ta có thể là nghiên cứu vào trong ví dụ như thế này, đúng không? Và chúng ta có thể là lighting thì chúng ta sẽ là multi day, multi day. Rồi chúng ta khi mà multi day thì chúng ta có thể là play sẵn, ví dụ chúng ta xem thử cái thước phim mà cái animation mà nó liên quan đến nghiên cứu bóng đổ này. Tất nhiên với điều kiện là anh em sẽ phải khai báo cái vị trí của dự án cũng như là cái hướng của công trình nó đúng, thì cái này nó mới đúng. Tức như ở đây nó cập nhật về mặt giao diện, nhưng nhìn nó thân thiện hơn, nó dễ điều chỉnh hơn cho chúng ta nha. Rồi cái Solar Study. Và cái tính năng cuối cùng á, mình muốn review cho các bạn ở trong phiên bản review 2023 này, tại vì nó ảnh hưởng đến việc quản lý hồ sơ triển khai của bạn, đó là cái filter world này. Thì filter world này á là từ 2023 trở lên, thì trong cái bộ lọc về filter mà liên quan đến world này, nó cập nhật thêm thông số về base top, tức là về chân tường và cái đỉnh tường. Thì trước đây nó không có. Ví dụ đây là viết 2022 nha, khi các bạn vào trong cái view mà các bạn muốn tạo ra một cái filter, và cái filter đó các bạn muốn ví dụ mình đặt tên là filter 1 nha, và mình muốn lọc filter theo world, đúng không? Thì trong các chỉ số để lọc ra các cái rule để lọc ra world này, các bạn thấy là nó không hề có những cái chỉ số liên quan đến cái chân tường, cao độ chân tường và cao độ đỉnh tường. Nó gọi là base constraint và top constraint. Nó chỉ có base width và top width, tức là cái độ dày của chân tường và độ dày của đỉnh tường thôi. Còn đối với lại Revit 2023 bắt đầu nó có cập nhật thêm cái câu chuyện đó, mình thấy nó khá là tuyệt vời để cho các bạn mà hay phải lọc, hay phải quản lý đối tượng một cách là chuyên sâu bằng cái filter. Nhưng ở đây mình sẽ tạo ra một cái filter mới và mình sẽ chọn là đối tượng là world. Thì các bạn sẽ thấy là ở trong cái rule này, ở trong các quy luật để lọc này, chúng ta sẽ có này, bắt đầu nó xuất hiện thêm này base constraint, có nghĩa là cái cao độ của chân tường. Base offset tức là từ cái constraint, tức là từ tầng 1, tầng 2, tầng 3 gì đấy, nó offset đến bao nhiêu. Và trong cái này nó sẽ lọc theo là top constraint, top offset nữa, tức là có cập nhật thêm cái này nữa. Thì cái này nó quá tuyệt vời cho anh em trong việc quản lý cái hồ sơ về Revit nha. Thì trong rất là nhiều cái cập nhật của phiên bản 2023 này, thì đó là những cái mà mình nghĩ là nên review cho anh em, tập trung review cho anh em để anh em có thể xử lý cái file project của mình nó tốt hơn. Xin chào và hẹn gặp lại anh em ở trong những cái clip sau nha. Hy vọng những cái review này sẽ giúp ích cho cái việc là động lực của anh em lên cái phiên bản Revit 2023. Xin chào và hẹn gặp lại.